Trái đất, ngôi nhà chung của chúng ta vốn rất tươi đẹp, nhưng thật đáng tiếc, hành tinh xanh đang dần mất đi vẻ đẹp của nó, một vẻ đẹp mà trong đó lại có muôn vàn vẻ đẹp khác. Có rất nhiều lý do khiến trái đất bị hủy hoại, từ khí thải, nhiệt độ cho đến con người, và một trong những lý do quan trọng nhất chính là việc thải chất độc hại ra môi trường mà chưa qua xử lý. Pin là sản phẩm hết sức thân thuộc trong đời sống hàng ngày của con người. Tuy nhiên, ít ai biết rằng trong pin chứa nhiều hóa chất độc hại mà nếu không thu hồi và xử lý đúng cách sẽ gây ô nhiễm môi trường và nguy hại đáng kể đến sức khỏe cộng đồng. Chính vì vậy, Bộ Tài nguyên Môi trường và Panasonic đã tổ chức chiến dịch đổi pin sinh thái nhằm nâng cao ý thức sử dụng pin đối với người dân. Chương trình đã được tiến hành tại nhiều tỉnh thành với tiêu chí đổi pin cũ của người dân để lấy loại pin mới thân thiện với môi trường hơn. Một trong những cái định hướng mà chúng tôi cũng muốn triển khai trong thời gian tới là tiếp tục nhân rộng các cái mô hình, các cái doanh nghiệp mà có tuân thủ tốt pháp luật về bảo vệ môi trường, tạo thành một cái phong trào chung trong cộng đồng doanh nghiệp, áp dụng các cái công nghệ sạch, sản xuất các sản phẩm thân thiện với môi trường, rồi thực hiện các cái chiến lược đầu tư bền vững gắn với cái chủ trương chung của Đảng và Nhà nước về phát triển kinh tế xanh trong thời gian tới. Theo tổng kết của ban tổ chức, ngoài việc đổi pin, họ còn trồng được hơn 1 triệu cây xanh, thu gom và xử lý 250.000 tấn rác thải, mở hàng nghìn lớp tập huấn đào tạo về bảo vệ môi trường. Chúng tôi hướng đến mục tiêu triển khai giảng dạy giáo dục môi trường cho trẻ em tại Việt Nam và giới thiệu chương trình sinh thái học với mục đích nâng cao tầm nhận thức về các vấn đề môi trường cũng như công nghệ sinh thái. Chúng tôi đã thực hiện chiến dịch trao đổi pin sinh thái để học sinh và các cư dân địa phương thử nghiệm các sản phẩm. Thông qua chiến dịch này, ban tổ chức hy vọng sẽ nâng cao nhận thức cho người dân về tầm quan trọng của việc sử dụng pin sinh thái và góp phần nào đó vào việc bảo vệ môi trường của trái đất.